Chuyến đi chơi gần đây của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận rực rỡ như hoa nở mùa hè khiến fan hâm mộ vui mừng. Trong thế giới giải trí, đôi khi chỉ cần một bức ảnh đời thường cũng có thể khiến cả cộng đồng mạng trở nên sôi động, và chuyến đi chơi gần đây của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là một khoảnh khắc như vậy. Ban đầu, mọi thứ chỉ bắt đầu từ vài bức ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội, không phải là hình ảnh quảng bá cho phim mới, cũng không phải ảnh từ một sự kiện lớn, chỉ là những khoảnh khắc rất tự nhiên, hai người cùng đi dạo, cùng ngắm cảnh và cùng tận hưởng một chuyến đi ngắn sau những ngày làm việc bận rộn. Nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến rất nhiều người chú ý. Chỉ trong một thời gian ngắn, những bức ảnh ấy bắt đầu được chia sẻ khắp nơi. Fan hâm mộ khi nhìn thấy khung cảnh ấy đã nói rằng chuyến đi của họ giống như một khu vườn hoa mùa hè đang nở rộ rực rỡ, tươi sáng và tràn đầy sức sống. Trong những bức ảnh được lan truyền nhiều nhất, khung cảnh xung quanh hai người mang một vẻ đẹp rất đặc trưng của mùa hè. Bầu trời trong xanh, ánh nắng nhẹ chiếu xuống những con đường nhỏ, những hàng cây xanh mát tạo nên một không gian rất yên bình. Đàm Tùng Vận mặc một chiếc váy nhẹ nhàng, màu sắc tươi sáng khiến cô trông như hòa vào không khí mùa hè xung quanh. Trong khi đó, Hứa Khải lại chọn phong cách đơn giản với áo sơ mi và quần dài, tạo cảm giác thoải mái cho một chuyến đi chơi. Khi hai người cùng xuất hiện trong khung cảnh ấy, nhiều fan nói rằng hình ảnh ấy giống như hai bông hoa đang nở giữa mùa hè rực rỡ. Điều khiến chuyến đi này trở nên đặc biệt không phải là địa điểm xa hoa hay khung cảnh quá hoành tráng, mà chính là những khoảnh khắc đời thường giữa hai người. Có lúc họ cùng đi dạo trên một con đường nhỏ, có lúc họ dừng lại trước một cửa hàng nhỏ ven đường, có lúc Đàm Tùng Vận quay sang nói điều gì đó và bật cười. Những khoảnh khắc ấy được ghi lại một cách rất tự nhiên, không giống những bức ảnh được chuẩn bị kỹ lưỡng, mà giống như những kỷ niệm được ghi lại trong một chuyến đi thật sự. Trong nhiều bức ảnh, điều khiến fan chú ý nhất chính là ánh mắt và nụ cười của hai người khi đứng cạnh nhau. Hứa Khải thường nhìn xung quanh với vẻ thoải mái, nhưng thỉnh thoảng ánh mắt anh lại hướng về phía Đàm Tùng Vận khi cô đang nói chuyện. Trong khi đó, nụ cười của cô lại mang cảm giác rất tươi sáng, giống như một người đang thật sự tận hưởng chuyến đi. Những chi tiết nhỏ ấy khiến khung cảnh trở nên rất tự nhiên, không phải là hình ảnh của hai ngôi sao trước ống kính, mà giống như hai người bạn đang cùng nhau tận hưởng một ngày hè. Sau khi những bức ảnh được đăng lên mạng, phản ứng của người hâm mộ gần như ngay lập tức xuất hiện. Rất nhiều người bày tỏ sự vui mừng khi nhìn thấy hai người trong một khung cảnh thoải mái như vậy. Có fan viết rằng nhìn hai người đi chơi giống như một cảnh trong phim mùa hè. Một người khác nói chỉ cần thấy họ cười vui như vậy là mình cũng cảm thấy vui. Những lời bình luận ấy nhanh chóng nhận được rất nhiều lượt thích. Điều đó cho thấy rằng đôi khi những khoảnh khắc đời thường của nghệ sĩ lại mang đến niềm vui rất lớn cho người hâm mộ. Có lẽ bởi vì hình ảnh của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong chuyến đi ấy mang một cảm giác rất khác so với những lần xuất hiện trên sân khấu. Trên sân khấu, họ là những diễn viên chuyên nghiệp với ánh đèn rực rỡ, nhưng trong chuyến đi này, họ chỉ giống như hai người đang tận hưởng một ngày nghỉ. Chính sự khác biệt ấy khiến fan cảm thấy gần gũi hơn, giống như họ đang được nhìn thấy một phần rất đời thường của hai người. Sau khi nhìn lại tất cả những khoảnh khắc trong chuyến đi này, nhiều fan đã dùng một hình ảnh rất đẹp để miêu tả nó. Họ nói rằng chuyến đi ấy giống như hoa nở giữa mùa hè, bởi vì nó mang lại cảm giác tươi sáng, ấm áp và tràn đầy sức sống. Có thể chuyến đi chỉ kéo dài vài ngày, có thể những bức ảnh chỉ ghi lại vài khoảnh khắc nhỏ, nhưng đối với người hâm mộ, đó lại là một kỷ niệm rất đáng nhớ. Bởi vì đôi khi, chỉ cần nhìn thấy những người mình yêu mến cười vui trong một ngày hè rực rỡ cũng đủ để khiến lòng người trở nên nhẹ nhàng hơn. Khi những bức ảnh từ chuyến đi mùa hè của hai người được chia sẻ rộng rãi, nhiều fan bắt đầu chú ý đến một điều thú vị. Ngôn ngữ cơ thể của Hứa Khải khi đi cạnh Đàm Tùng Vận mang cảm giác rất tự nhiên và thoải mái. Điều đầu tiên dễ nhận thấy là tư thế bước đi của anh. Trong nhiều bức ảnh, Hứa Khải không bước đi quá nhanh hay tách ra phía trước. Thay vào đó, anh thường đi ngang hoặc chậm lại một chút để giữ nhịp bước cùng cô. Đây là một chi tiết nhỏ, nhưng trong giao tiếp đời thường, việc một người vô thức điều chỉnh tốc độ bước đi để phù hợp với người bên cạnh thường thể hiện sự quan tâm rất tự nhiên. Ngoài ra, hướng cơ thể của anh cũng là một điểm đáng chú ý. Ngay cả khi hai người đang đi dọc theo con đường hay giữa đám đông, cơ thể của Hứa Khải thường hơi nghiêng về phía Đàm Tùng Vận. Đây là một phản xạ rất phổ biến khi một người cảm thấy thoải mái với người bên cạnh và muốn duy trì sự kết nối trong cuộc trò chuyện. Ánh mắt của anh cũng mang lại cảm giác tương tự. Trong nhiều khoảnh khắc, khi Đàm Tùng Vận đang nói điều gì đó hoặc cười, ánh mắt của Hứa Khải thường hướng về phía cô trong một vài giây. Không phải ánh nhìn quá rõ ràng hay kéo dài, mà chỉ là những ánh nhìn ngắn nhưng đủ để cho thấy anh đang lắng nghe. Đôi khi, khóe miệng anh khẽ cong lên khi cô nói điều gì đó vui. Đó là một biểu cảm rất nhỏ, nhưng lại khiến bức ảnh trở nên sống động hơn. Một chi tiết khác khiến fan chú ý là cách anh giữ khoảng cách khi đi cạnh cô. Hai người không đứng quá sát nhau, nhưng khoảng cách giữa họ lại rất tự nhiên, không có sự gượng gạo, cũng không có cảm giác xa cách. Tất cả những chi tiết nhỏ ấy kết hợp lại tạo nên một khung cảnh rất đời thường. Hai người cùng đi dạo giữa một ngày hè, trò chuyện và tận hưởng chuyến đi của mình.
Cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận khi tận hưởng chuyến đi mùa hè này. Đối với Đàm Tùng Vận, chuyến đi mùa hè này có lẽ mang một ý nghĩa khá đặc biệt. Là một diễn viên, cô thường phải làm việc theo lịch trình rất bận rộn, quay phim, tham gia sự kiện, phỏng vấn và di chuyển liên tục giữa nhiều thành phố. Vì vậy, những chuyến đi thư giãn như thế này không phải lúc nào cũng dễ dàng có được. Khi bước đi trên con đường nhỏ trong chuyến đi ấy, có lẽ cô cảm nhận được một cảm giác rất khác so với những ngày làm việc căng thẳng. Không còn ánh đèn sân khấu, không còn máy quay, chỉ có bầu trời mùa hè, những hàng cây xanh và không khí nhẹ nhàng của một ngày bình yên. Trong khoảnh khắc ấy, nụ cười của cô trong những bức ảnh trông rất tự nhiên, không phải nụ cười quen thuộc trước ống kính, mà là nụ cười của một người đang thật sự tận hưởng chuyến đi. Có thể trong đầu cô lúc đó không nghĩ quá nhiều điều lớn lao, chỉ đơn giản là cảm nhận không khí xung quanh, ngắm nhìn những khung cảnh mới và chia sẻ những câu chuyện nhỏ trong suốt chuyến đi. Thỉnh thoảng cô quay sang nói điều gì đó với Hứa Khải, rồi bật cười. Những khoảnh khắc như vậy có thể rất bình thường đối với nhiều người, nhưng đối với một nghệ sĩ bận rộn, chúng lại mang giá trị rất lớn, bởi vì đó là những giây phút hiếm hoi mà cô có thể tạm rời khỏi nhịp sống nhanh của ngành giải trí. Khi nhìn lại chuyến đi này, có lẽ điều khiến Đàm Tùng Vận nhớ nhất không phải là địa điểm hay những bức ảnh được chia sẻ trên mạng, mà là cảm giác nhẹ nhàng của một ngày mùa hè khi cô có thể bước đi giữa khung cảnh rực rỡ của thiên nhiên và tận hưởng một khoảng thời gian yên bình hiếm có. Sau tất cả những bức ảnh, những lời bình luận và sự vui mừng của người hâm mộ, chuyến đi mùa hè của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng chỉ là một khoảng thời gian rất ngắn trong dòng chảy dài của cuộc sống, nhưng chính những khoảng thời gian ngắn ngủi ấy lại thường trở thành những ký ức đẹp nhất. Mùa hè vốn dĩ luôn mang một ý nghĩa đặc biệt, đó là mùa của ánh nắng rực rỡ, của những hàng cây xanh đung đưa trong gió, của những buổi chiều kéo dài với bầu trời trong trẻo, và trong ký ức của nhiều người, mùa hè luôn gắn liền với những khoảnh khắc vui vẻ, những chuyến đi bất chợt và những nụ cười rất tự nhiên. Chuyến đi của họ cũng mang cảm giác như vậy, không phải là một sự kiện lớn, không phải là một khoảnh khắc được chuẩn bị công phu, chỉ là hai con người bước đi trên con đường nhỏ, trò chuyện, cười đùa và để thời gian trôi qua một cách rất bình yên. Nhưng đôi khi, chính những khoảnh khắc giản dị ấy lại khiến người ta cảm nhận rõ ràng nhất về sự ấm áp của cuộc sống. Có thể vài năm sau, những bức ảnh ấy vẫn sẽ được fan chia sẻ lại. Khi đó, có lẽ nhiều người sẽ nhìn chúng với một cảm xúc rất khác. Họ sẽ không chỉ nhìn thấy hai nghệ sĩ nổi tiếng trong một chuyến đi chơi, họ sẽ nhìn thấy một khoảnh khắc của tuổi trẻ, một khoảng thời gian mà mọi thứ trông thật tươi sáng và đầy sức sống, giống như những bông hoa nở rộ giữa mùa hè. Và có lẽ đối với chính Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, khi nhớ lại chuyến đi này trong tương lai, điều họ nhớ nhất cũng sẽ không phải là sự chú ý của mạng xã hội hay những lời bàn tán trên internet. Điều họ nhớ có thể chỉ là một ngày trời rất xanh, một con đường đầy ánh nắng, một cuộc trò chuyện kéo dài giữa hai người, một nụ cười bất chợt khi gió mùa hè thổi qua. Những điều nhỏ bé như vậy đôi khi lại có sức mạnh kỳ lạ, chúng khiến một khoảnh khắc ngắn ngủi trở thành một kỷ niệm dịu dàng không dễ phai mờ. Và có lẽ vì thế mà chuyến đi ấy dù chỉ là một chuyến đi bình thường vẫn khiến rất nhiều người cảm thấy ấm áp khi nhìn lại, bởi vì giữa thế giới ồn ào của ngành giải trí, khoảnh khắc ấy giống như một bông hoa mùa hè lặng lẽ nở ra. Không cần quá rực rỡ, không cần quá lớn lao, chỉ cần đủ chân thành để khiến những người nhìn thấy nó cảm nhận được một chút ánh sáng của niềm vui và sự bình yên.